một điều mà từ bấy lâu nay anh lo mắc mãi trong tim. Cũng như anh em là kẻ ngài chinh phạt đi một chân ngừa giao hiểm cao quý chứ bao giờ biết sợ sao bỗng nhiên nghe lạnh ca tâm hồn. Anh đã yêu và vì yêu mà đau khổ thì chắc hẳn anh hiểu được đó. Em muốn bỏ yên lương lời đau kia xõa tóc mây cầu mà không môi hồng. Chắc yêu kiều có phải người đó đã em thề về không, người ta vẫn hận thờ và xem em như kẻ lạ người xa. trời ơi, kẻ mình yêu này ẩn ở xa lạ đây còn để em đau đớn nào gần gũi đất gan và những dáng lý quan sang tình cảnh em dòng. Miền Ba miền mời bạn hãy tô miền Tâm chua cay trong mỗi phần miền Ba. Bỏ một ca đất này. Tao đau tới bời. Kiều ơi, sao chiều nay bỗng nhiên lo sợ sợ đến bắt hồn thấy hiểu. Nếu một mai nữa sáng đường anh gục chân thì biết ai là người đắp hộ cho Anh Chu Sa, anh nói gì là vậy? Nam Khách Thiên Kiều sống bên nhau từ thơ ấu đến bấy
dám nói. Đây đến hôm nay thì không còn gì nữa cả, khen nó dậm chân lên lối xa một thiên đường. Em cảm ơn Rosana rất là nhiều. Và để tiếp nối chương